trở lại với Lisa Channel. Các em có còn nhớ quyển sách búp bê của ngày hôm trước không nè? Và bây giờ thì chị đang cho các em xem lại quyển sách đấy một lần nữa. Và sau đó chúng ta sẽ bắt đầu cùng nhau làm quyển sách ngôi nhà búp bê này nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ in tất cả những cái tranh này ra nhé. Chúng ta có thể tự vẽ nè, hoặc là các em có thể để comment ngay bên dưới video, chị sẽ gửi cho các em nhé. Tiếp tục chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong này dán mặt trước mặt sau và dùng kéo để cắt tất cả các chi tiết ra nhé. Bây giờ thì chị sẽ ghép hai trang này lại với nhau nhé bằng cách sử dụng hồ dán nè. Các em sẽ sử dụng hồ khô hoặc là băng keo hai mặt để dán lại nhé. Và chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng hai trang giấy dán lại với nhau giống như của chị nhé. Các em có thể tự sắp xếp theo thứ tự các trang giấy theo ý thích của mình nha, không nhất thiết là phải giống chị đâu nè. Và cuối cùng thì chị đã dán xong rồi, bây giờ thì chị sẽ bắt đầu sử dụng băng keo trong để dán tiếp tục các trang giấy này lại với nhau. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm từng trang nhé. Với chiếc giường thì chúng ta sẽ cần dùng chanh nè và sử dụng băng keo trong để cố định cái chanh này lại nhé. Và với cánh cửa tủ cũng vậy, chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để cố định cái cánh cửa tủ này và cũng có thể mở ra một cách dễ dàng nè. Và đương nhiên là chúng ta sẽ sắp xếp quần áo và cả giày dép vào trong tủ quần áo nhé. Nếu như các em muốn thì chúng ta có thể vẽ thêm những cái đồ cài tóc nè, cái nơ nè và đặt bên trong tủ cũng được luôn nè. Qua trang tiếp theo chúng ta sẽ đến với căn phòng bếp nè. Chúng ta sẽ lần lượt gắn cánh cửa của tủ lạnh nè, các tủ bếp nè và cả lò nướng nữa nha. Bây giờ thì chị sẽ sắp xếp đồ ăn vào trong tủ lạnh nhé. Còn đồ dùng chẳng hạn như là đĩa với nồi thì chị sẽ để ở bên tủ bếp nha. Và chị cũng sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai cái phần của chiếc nồi này lại với nhau nè. Như vậy thì các em có thể bỏ đồ ăn vô một cách rất là dễ dàng nha. Tiếp theo
theo chính là bàn ăn nè, và chị cũng sẽ dán lại bằng cách sử dụng băng keo trong nha. Với cái ống cắm bàn chải đánh răng này thì chúng ta sẽ đặt vô và sau đó lấy một miếng băng keo trong nhỏ để dán lên nhé. Vậy là chúng ta đã có thể cất bàn chải và kem đánh răng vô rồi nè. Cuối cùng chính là căn phòng tắm đúng không nè, và chị cũng sẽ sử dụng băng keo trong để dán cái bồn tắm này lại nha. Và chị sẽ gắn cả dầu gội nha, dầu xả và sữa tắm lên trên nhé. Cuối cùng thì chúng ta sẽ đến với căn nhà vệ sinh nè, và bây giờ chị sẽ dán nắp bồn cầu lại nha. Và sau khi xem xong video rồi thì các em đã sẵn sàng làm ngay cho mình một quyển sách ngôi nhà búp bê mới chưa nè? Rất là dễ thôi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.